Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, trong cuộc sống đầy gian khó, hy vọng về một ngày đổi đời luôn là mơ ước của nhiều người, đặc biệt là của những người nông dân vất vả sớm hôm trên đồng ruộng. Nhưng đôi khi, chính những khát vọng ấy lại trở thành cơ hội cho những kẻ xấu lợi dụng. Người ta thường nói, phàm những thứ từ trên trời rơi xuống, chỉ có nước mưa và cứt chim. Câu nói giản dị ấy hàm chứa sự thật cay đắng. Đã có biết bao nhiêu người vì lòng tham, vì sự thiếu hiểu biết mà rơi vào vòng xoáy của nợ nần, mất đi tất cả. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Thế là mất hết của tác giả Bích Lương. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên nhấn đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video để ủng hộ Lúa Vàng quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Buổi chiều muộn, nắng đã nhạt dần, nhưng cái nóng vẫn hầm hập tỏa ra từ mặt đất. Ông Kính buông cái cày xuống góc cây xoài già rồi hối thằng cháu 7 tuổi. Nhanh nhanh cho Châu uống nước đi, kéo nó khát quá rồi. Thằng bé lật đật chạy về phía giếng dắt Châu theo. Ông Kính ngồi bệt xuống bậc hè tựa lưng vào cột nhà, miệng há ra thở hổn hển. Mồ hôi lấm tấm trên trán, chảy đầm đìa khắp người, áo nâu bạc màu đã ướt sũng. Trời không có lấy một ngọn gió, không khí đặc quánh, nóng nực làm ông cảm thấy như cả thân thể của mình bị thiêu đốt. Suốt cả ngày nắng như muốn thiêu đốt hết tất cả mọi thứ, không ai dám ra khỏi nhà. Đến khi mặt trời bớt gay gắt, khoảng 5 giờ chiều, ông mới dắt Châu ra cày thửa ruộng cạn để chuẩn bị trồng lạc. Nhưng dù đã là cuối ngày, cả ông lẫn Châu đều thở dốc, mệt nhoài như vừa trải qua một trận đánh lớn. Lúc 7 giờ tối, trời vẫn sáng bừng một màu oi nồng. Đám gà mái đứng tụ lại trước cửa chuồng, ngơ ngác nhìn trời chưa chịu tối hẳn. Bên cạnh giếng nước, bà Kính đang ngồi xả cua, chân bà lấm bùn đất lên tận gối. Tiếng bà vừa làm vừa than thở. Ôi giời, nóng nực thế này chỉ có bát canh cua với ít cà pháo mới nuốt nổi cơm thôi. Ông Kính vắt áo lên vai, lững thững bước ra phía giếng nước. Bóng ông đổ dài dưới ánh đèn dầu leo lét treo trên cột hiên. Gió vẫn không thổi, chỉ có ánh sáng lờ mờ của đèn dầu lắc lư theo nhịp bước chân. Ông đứng bên giếng, nhìn bà đang lúi húi làm việc, lặng lẽ châm điếu thuốc lào, rít một hơi thật sâu. Khói thuốc bốc lên nghi ngút trong màn đêm tĩnh mịch. Hay là đợi trời mưa? Nhưng mà biết bao giờ trời mới mưa chứ, có khi mưa lại chỉ có vài hạt, chả đủ ướt đất. Ông lẩm bẩm, giọng nghe như tự nhủ với chính mình. Bà Kính dừng tay, ngẩng đầu lên, ánh mắt đượm buồn nhìn ra khoảng trời xa xăm. Rồi như muốn tự an ủi bản thân, bà buột miệng nói: Hay là tôi lại theo mụ Kha lên thành phố làm giúp việc. Nghe vậy, ông Kính quay lại, đôi mắt nhìn bà vừa buồn vừa nghiêm, gằn giọng: Cơm người khó nuốt lắm bà. Tưởng kiếm vài triệu một tháng là dễ à? Nhà quê mình vụng về, gặp chủ tốt thì không sao, chứ cứ vớ phải nhà ghê gớm là người ta chửi cho vuốt mặt không kịp ấy chứ. Bà thở hắt ra, tay vẫn không ngừng xả những con cua nho nhỏ, giọng bà chịu nặng lo âu. Thì tôi cũng chẳng nỡ bỏ mấy đứa cháu mà đi, nhưng mà tháng nào cũng gần 2 triệu tiền lãi ngân hàng, chưa kể bao nhiêu khoản chi tiêu, cưới xin ma chay, người ốm người đẻ, chóng hết cả mặt. Nhà nông mình thì chẳng làm gì ra tiền cả. Ông Kính ngậm ngùi, giọng khàn đặc như bị bóp nghẹn. Vụ lúa vừa rồi, trừ tiền phân, tiền thuốc, chả khác nào đi ăn đong. Lợn thì hết dịch này đến dịch khác. Đất đai khô cằn, rau cỏ còn chẳng mọc nổi. Bà tiếp lời, giọng đượm buồn, ánh mắt như lạc vào màn đêm xa thẳm. Cứ thế này thì có mà chết đói. Không gian chìm vào im lặng, chỉ còn tiếng dế kêu rả rích từ bụi cây và tiếng thở dài của hai con người nông dân đang vật lộn với cuộc sống đầy khó khăn và bấp bênh nơi làng quê. Đêm hè nóng nực, ánh đèn dầu leo lét lắc lư, những lời nói lặng lẽ
nhưng chất chứa bao nhiêu nỗi niềm của cuộc sống mưu sinh đầy gian khó. Cứ thế này có mà chết đói. Câu nói ấy trở thành câu cửa miệng của nhiều người phụ nữ nghèo khổ trong làng. Họ làm việc vất vả quanh năm mà vẫn phải giật gấu vá vai, tiêu thì nhiều mà ăn uống chẳng đáng được bao nhiêu. Một tháng dăm ba bữa cỗ là có khi phải bán cả đàn chó con còn không đủ. Thời buổi này lạ lắm, hở ra là mời ăn, làm cái nhà thôi cũng đã 3 lần mời. Nào đảo móng, đồ mái rồi khánh thành. Người mới sinh con chưa được bao lâu đã mời ăn đầy tháng. Một người nằm xuống là phúng viếng đám ma, cúng 100 ngày, rồi giỗ đầu, giỗ năm sau. Lúc nào cũng đông đủ như ngày hội. Không đi thì ngại, mà đi thì tốn tiền. Nhưng khổ nhất vẫn là tiền thuốc thang. Tuổi già như ông bà Kính, ổ bệnh dường như đã nằm sẵn trong người. Hết đau dạ dày, đau vai gáy, lại ù tai chóng mặt. Đó là còn nhẹ. Biết bao người đùng một cái phát hiện bệnh ung thư, vét sạch của cải, vay mượn tú tung, cuối cùng vẫn không qua khỏi. Cả đời làm lụng chắt chiu, ăn chẳng dám ăn, mặc chẳng dám mặc, cuối cùng tất cả chỉ để dốc vào những viên thuốc đắng nghẹn. Phàm sinh ra trên đời, ai chẳng có nỗi khổ hả bà? Như tôi đây này, vào sinh ra tử, chiến trường chẳng chết vì hòn tên mũi đạn, mà cuối đời có khi sắp chết nhục vì con. Lần này nó mà còn mò về nhà báo nợ là tôi tử mặt. Ông Kính nằm vắt tay lên trán thở dài. Ông không ngờ cuối đời mình lại khổ đến như vậy. Thằng con trai duy nhất trong nhà lao vào đỏ đen cờ bạc đã gần chục năm nay. Từ lúc nó chưa lấy vợ sinh con đến khi ông có đứa cháu nội giờ đã học lớp 2. Ban đầu nó làm được bao nhiêu đánh bạc bấy nhiêu. Sau này nó lừa lọc vay mượn khắp nơi. Cái sổ đỏ của ông cũng đáo hạn mấy lần vì nó. Khi chẳng thể xoay đâu ra tiền thì nó liều mạng vay xã hội đen, lãi phải trả một ngày có khi bằng cả vụ thóc của vợ chồng ông. Chẳng có tiền trả thì người ta đánh cho thâm tím mặt mày. Bao năm nay nó trốn chui trốn nhủi, sống không ra sống, sự nghiệp tiêu tan, vợ nó cũng bỏ đi để lại cho ông 3 đứa cháu, cùng một đống nợ lên đến vài trăm triệu. Mấy năm trước còn sức khỏe, ông theo đứa cháu đi xây dưới Hà Nội, tháng cũng kiếm được vài triệu gửi về cho bà. Giờ già rồi chẳng ai thuê cả, mà xương khớp thì yếu, chẳng may ngã giàn giáo thì coi như toi đời, lấy ai mà lo cho các cháu. Thôi thì lại về quê nuôi con lợn con gà, chăm ao cá. Ông tính chợ đất đai lên giá thì bán đi một thửa trả bớt nợ. Nhiều đêm nằm thao thức, bà Kính bảo chồng: ước gì mình trúng Việt lốt ông nhỉ, những mấy chục tỷ đồng. Nếu mà trúng xổ số, mình sẽ trả hết nợ nần cho con, lập lại mái nhà, xây mộ tổ tiên, số còn lại đành để nuôi các cháu ăn học. Ông cười buồn: ơi giời, bà có mua xổ số bao giờ đâu mà trúng. Tại quê mình không bán Việt lốt chứ, nếu bán thì tôi cũng đánh liều đi mua. Thằng con bà cũng vì cái ý nghĩ may rủi ấy mà thân tàn ma dại. Tôi là tôi chả tin, thiên hạ khối người khổ hơn mình, trời có thương cũng chưa đến lượt. Hôm nay đi chợ bà nghe bảo đợt này xóm mình khối đứa đi xuất khẩu lao động, kể mà thằng con mình chỉn chu làm ăn, có khi tôi cũng cố lo cho nó đi, mai chăng thì đời mới khá được. Ông Kính chỉ lặng thinh. Ngoài kia trời oi nồng, không một tiếng gió khua. Mấy đứa nhỏ thỉnh thoảng lại cựa quậy ngủ mơ tội nghiệp. Giá như có cái vỗ về của mẹ, chắc chúng sẽ yên giấc mộng lành. Ông lặng lặng đi ra ngoài sân, ngước nhìn trăng rằm ngày 16, lòng tự hỏi: cả đời này ông đã làm gì sai trái đâu, mà sao nhà cửa cứ rối ren cơ cực. Ông chỉ lo mai này khuất núi, mấy đứa nhỏ biết nương tựa vào ai, đời chúng còn dài. Đang nửa buổi, bà Kính hớt hải chạy về khoe với chồng: ông ơi, ông,
Tôi nghe nói bên bảo hiểm nhân thọ về xã mình trao quà, ai đi nghe cũng được tặng một bộ cốc hoặc bát đĩa đấy. Lát nữa ông nấu cơm giúp tôi nhé, để tôi chạy qua đó xem sao. Ông thở dài. Mình có tiền mua bảo hiểm đâu mà đi. Bà cười. Nghe thì cứ đến đấy, mất gì. Lấy suất quà rồi về. Ôi giời, già rồi còn ham quà. Trên đời này chả ai cho không ai cái gì đâu bà ơi. Nhưng ông chưa nói xong thì bà Kính đã tất tả chạy ra đến cổng. Bao lâu nay trong lũy tre làng này vốn chẳng có trò gì xôm tụ. Ngày xưa thỉnh thoảng còn có đoàn văn công về biểu diễn phục vụ bộ đội. Thấy có loa thông báo, từ người già đến trẻ con đều háo hức, nhắc nhau đi làm đồng về sớm, tắm gội thơm tho, mặc quần áo đẹp, chờ trời tối là dắt nhau đi qua cánh đồng vào doanh trại bộ đội để xem. Ngày ấy vui lắm, quân với dân như cá với nước, văn công về làng chẳng khác nào ngày hội toàn dân. Một năm đôi lần, hội chợ về làng hát hò ầm ĩ, hàng hóa ê hề, các trò chơi may rủi như níu lấy gấu áo ngựa xem. Nó khác hẳn phiên chợ quê với rau cỏ, tôm cá, trứng gà, trứng vịt. Người dân vét sạch túi tiền để mua một mảnh vải đẹp chưa từng thấy. Những món đồ vốn chỉ nghe đâu đó, đến gói kẹo cho trẻ con cũng vô cùng khác lạ. Chỗ của ông thầy bốc thuốc nam luôn đông khách nhất. Những thang thuốc gói trong giấy báo được bán cho người nhức khớp, đau dạ dày, chướng bụng, khó tiêu. Về bóc ra thấy hao hao giống nhau, cây cỏ được băm nhỏ, có khi chẳng chữa được bệnh tật gì, nhưng cũng chẳng hại đến ai. Chỉ có túi tiền của những người đàn bà ở vùng quê nghèo là sạch bách. Vì ai cũng bảo nhau, mấy khi có hội chợ về làng, nếu không mua biết đâu sẽ không còn có lần sau nữa. Rồi dạp xiếc cũng có khi qua làng nhỏ, lũ trẻ con háo hức trèo lên tận ngọn cây nghe loa đài thông báo. Thấy ô tô của dạp xiếc bắc loa đi giao quanh làng, lũ trẻ bám theo hò reo còn vui hơn Tết. Khỉ biết đi xe đạp, chó biết tung hứng, con voi biết làm đủ thứ trò tiêu khiển. Nửa đêm lũ trẻ còn chưa chịu ngủ, rúc rích kể với nhau về con khỉ biết nháy mắt cười. Thế rồi thời đại phát triển, nhà nào cũng có tivi đầu đĩa, muốn nghe nhạc gì có nhạc đấy, muốn xem chương trình gì chỉ cần bấm nút chọn kênh, chẳng cần phải đi đâu cả. Ở nhà nằm khảnh ra giường, vắt chân chữ ngũ, xem suốt ngày chán ngấy. Thành ra chẳng ai còn tha thiết với những thứ ồn ào xưa kia. Hội chợ dạp xiếc không còn về làng nữa. Giờ bỗng nhiên có công ty bảo hiểm căng sân khấu hoành tráng ngoài trời, phông bạt rực rỡ, 4 chữ đỏ chóét tặng quà miễn phí được phóng to hết cỡ đập vào mắt người nhìn. Xưa nay đâu có ai đến làng tặng quà miễn phí bao giờ. Nhìn trên gian trưng bày bộ ly cốc lấp lánh, mấy chiếc bát in hoa văn sang trọng, ai mà không mê. Bà Kính nghĩ, giờ mà được bộ ly kia đặt lên chiếc bảng gỗ nhà bà, chắc là sang khắp cả căn phòng vốn rất toành toàng. Đàn bà thường vẫn thích những thứ lấp lánh, cho dù nó không hợp với mình. Ngoài sân bóng của xã, được một hôm chen chúc đông đúc, những người đàn bà lam lũ thì thầm to nhỏ, cười phớ lớ, mắt dán vào những phần quà. Muốn có quà thì dĩ nhiên phải đợi. Ban tổ chức để đám đông ấy đợi đến lúc sắp rệu rã mới tươi cười nở mặt, mang bánh trái ra mời, hỏi han sức khỏe mọi người. Họ nói về tình trạng con người ngày càng nhiều mắc phải căn bệnh hiểm nghèo vì thực phẩm độc hại, môi trường ô nhiễm. Họ nói về những hoàn cảnh thương tâm khi mắc phải ung thư mà gia đình không có khả năng kinh tế chữa chạy. Họ nói về chi phí chữa bệnh, những loại thuốc đắt tiền mà cảnh nhà quê có khi bán cả con trâu cũng không mua nổi một ống thuốc. Họ đánh vào hiện thực đời sống, họ chạm vào nỗi sợ âm ỉ bấy lâu nay. Họ gãi đúng chỗ ngứa, họ làm cho đám đông túm tụm dưới kia im phăng phắc lắng nghe, chờ cho đám đông ngấm từng lời như người ta ngấm thuốc mê. Họ bắt đầu nói về sản phẩm của mình như cái phao cứu sinh, giúp những người nông dân bảo vệ tính mạng của mình và gia đình. Họ hứa hẹn quyền lợi, các chi phí được hưởng khi nằm viện hay phẫu thuật và khoản tiền lớn
được nhận khi chẳng may có rủi ro tính mạng. Đám đông nghe như nuốt từng lời, mắt sáng bừng như vừa thấy bà tiên ông bụt. Đây đâu phải là lần đầu có người mời bà mua bảo hiểm, nhưng sao trông bà hào hứng thế? Gói bảo hiểm của công ty này lãi suất cao lắm ông ạ. Họ bán bảo hiểm ngắn ngày, mình mua lại của người hủy ngang hợp đồng để hưởng lãi suất cao. Khi hết hạn hợp đồng, thời hạn 3, 4, 5, 6 hoặc 90 ngày sẽ được hưởng toàn bộ giá trị hợp đồng và lãi suất từ 50 cho đến 53%. Ví dụ gói 1 tỷ đồng sẽ được hưởng 530 triệu đồng vào sau 3 tháng đấy. Làm gì ra tiền nhanh thế? Cả đi Tây đi Tàu cũng không kiếm được ngần đó ông nhỉ? Ông Kính cau mày. Ôi giời, tôi chả tin vào mấy miếng bánh vẽ. Làm gì mà còn hơn cả bọn xã hội đen cho vay nặng lãi. Mà bà quan tâm làm gì, mình cũng đâu có tiền để mà mua bảo hiểm. Ông nói thế rồi quên bẵng câu chuyện của vợ, vì mãi lo phát quang bụi rậm và các loại cây dại để bón phân cho rừng tràm mới trồng. Ông phải cố chăm bẵm cây cối để lúc ốm đau còn có cái mà trông. Ở làng ông, người ta dồn sức vào rừng. Những thửa ruộng cạn ngày trước trồng hoa màu giờ cũng bỏ hố trồng tràm. Tràm nhanh lớn, ít phải chăm bón, bán cũng có tiền. Sau tầm 10 năm thu hoạch, được từ vài chục đến vài trăm triệu tùy theo diện tích. Nhà nông làm gì mà ra từng ấy tiền. Giờ ông không bám vào rừng và chút sức lực của mình thì còn biết bám vào đâu. Nhưng bà Kính dạo này tâm trí không để ý ruộng vườn, góc nhà, xó bếp nữa. Đầu óc bà lúc nào cũng chỉ nghĩ đến mấy lời to nhỏ, rủ rê của các bà hàng xóm. Từ hôm đi nghe cái gọi là hội thảo khách hàng, tâm trí các bà cứ treo ngược cành cây. Những người có tiền bảo nhau: tiền để không trong nhà cũng chẳng đẻ ra thêm, gửi ngân hàng thì lãi suất thấp, hay là mua bảo hiểm phòng lúc ốm đau. Mà kể cả chẳng ốm đau thì hết hạn hợp đồng vẫn được lấy tiền về cả gốc lẫn lãi cơ mà. Nghĩ thế nên có người đã vét sạch tiền bạc trong nhà để mua bảo hiểm. Thấy người này mua, người kia cũng háo hức cậy cục để mua. Nhà bà Kính thì làm gì có tiền. Bà tự nhủ, coi như số mình hẩm hiu, thôi thì chống mắt lên xem thiên hạ đổi đời bằng cách nào. Chừng 3 tháng sau, thấy có người đến tận nhà đưa giấy giới thiệu tham dự lễ tri ân của công ty bảo hiểm. Trong giấy mời ghi rõ sẽ có một phần quà cho người tham dự. Bà tiếc buổi làm cỏ lúa, nhưng nếu không đi thì còn tiếc hơn, vì nghe nói lần này phần quà còn to hơn lần trước. Lần này tiệc tri ân được tổ chức trong một khu vui chơi ăn uống lớn nhất trên thị trấn. Xa thì cũng đã có xe ô tô đưa đón đàng hoàng. Nhà nào 2 người đi thì được 2 phần quà. Bà Kính tính rủ chồng đi cùng, nhưng ông bảo còn phải vét bùn ao, chuẩn bị thả đợt cá giống mới. Đến buổi lễ tri ân, bà không khỏi ngỡ ngàng về độ hoành tráng chưa từng thấy. Một chiếc ô tô mới cóng màu đỏ được thắt nơ để ngoài sân. Ngoài ra còn có tivi, tủ lạnh, xe máy, đều là quà tặng cho khách hàng VIP của công ty bảo hiểm. Nếu chỉ nghe trên tivi đài báo, có khi lại nghĩ người ta lừa lọc. Nhưng đằng này, người làng bà mua bảo hiểm cũng được tặng hẳn chiếc tivi thì chẳng thật con gì. Đến những người không mua bảo hiểm như bà còn được tặng suất quà mấy trăm nghìn. Sao mà không ham chứ? Hay là mình cũng vay mượn mua bảo hiểm hả ông? Ôi, nhà mình nợ đầm đìa, ai dám cho bà vay? Hay là ta tính bán bớt một mảnh đất đi ông nhỉ? Bà có khủng không vậy? Đất đai giờ bán cũng chẳng ai mua. Mà tôi không tin vào những thứ quá hời, khéo lại mắc bẫy người ta đấy. Lừa đâu mà lừa, làng mình khối người mua gói bảo hiểm ngắn ngày với lãi suất cao. Tháng vừa rồi họ nhận lãi đầy đủ đấy cả thôi. Thế có đúng như trong hợp đồng không? Thì đúng chứ sao? Nếu không tin, mai ông đi mà hỏi. Hôm sau ông Kính đi quanh làng một vòng, đầu đầu cũng thấy người ta bàn đến việc mua bảo hiểm nhân thọ hưởng lãi suất cao. Người này người kia, nhà thì bán trâu bò, nhà thì bán thóc gạo, người giỏi xoay sở thì vay mượn khắp nơi. Nhà bà Bảy nghe nói còn cắm cả sổ đỏ để dồn tiền mua bằng được. Đêm đó ông Kính lại vắt tay lên trán nghĩ ngợi, chẳng lẽ lại có loại hợp đồng bảo hiểm mang lại lợi ích cao về kinh tế như vậy thật ư? Trước đây ông cứ nghĩ
việc mua bảo hiểm nhân thọ chủ yếu là để bảo vệ mình và người thân trước những rủi ro có thể xảy ra. Hay thật, giờ mua bảo hiểm lại như là một cách làm ăn kinh tế. Có lẽ xã hội phát triển nên có nhiều phương thức làm giàu mà người nông dân quanh năm không ra khỏi lũy tre làng như ông không biết. Nếu dân làng đều mua và hưởng lãi suất thực thì có gì mà phải băn khoăn. Ông lẩm bẩm. Kẻ mà có vốn đầu tư biết đâu lại thoát nghèo. Mấy hôm sau nhà ông có khách. Cô nhân viên bảo hiểm tên là Thu Vân ghé nhà bằng xe ô tô láng cóng. Cô ta trẻ quá, ăn mặc sang trọng, nói năng lưu loát. Nhìn cô ta toát ra vẻ thiện cảm của những người làm ăn chân chính. Cháu cũng xuất thân từ nhà nông nên hiểu nỗi vất vả của những người nông dân bác ạ. Thế cho nên cháu luôn cố gắng mang đến cho bác những sự lựa chọn tốt nhất. Thời gian này bên công ty cháu có gói bảo hiểm mang tên Phú An Khang Hưu Trí, rất thích hợp với những người lớn tuổi như các bác. Bác chỉ cần đóng 100 triệu đồng, các bác sẽ nhận được từ 4,5 triệu đồng đến 5 triệu đồng mỗi tháng. Hết thời hạn khoảng 20 đến 30 năm sau sẽ được thanh toán tiền gốc ạ. Tiến cô nhân viên bảo hiểm ra cổng, đầu óc bà rối bời suy nghĩ. Hay là mình bán rừng đi ông nhỉ? Không được, tài sản của tôi với bà chỉ có cánh rừng, bán đi rồi sau này biết trông cậy vào cái gì. Thì chẳng phải nếu mua gói Phú An Khang Hưu Trí ấy, mỗi tháng chúng ta có 5 triệu đồng đấy sao? Thử tính mà xem, 1 năm là 60 triệu đồng, 10 năm là 600 triệu đồng. Rừng có muốn thu hoạch thì cũng gần chục năm nữa, mà lúc ấy bán gỗ cũng làm sao được từng ấy tiền cơ chứ. Thôi, thế thì tùy bà. Rừng bán non khối người tranh nhau mua, nhưng ai cũng ép giá. Hôm cầm tiền của người ta trong tay, ông tiếc ngẩn tiếc ngơ, nhớ lại hồi hai ông bà trắng tay để về đây vỡ đất khai hoang. Biết bao nhiêu cực nhọc, đất cằn đá sỏi, nhát cuốc bổ xuống còn tóe lửa. Hai bàn tay ông chai sạn mới có được một mầm xanh. Rừng tràm trồng cũng đã lâu, qua cái giai đoạn lúc cây còn nhỏ, chăm sóc vất vả. Giờ người ta mua về là sẵn chờ thu hoạch. Vậy mà được có 80 triệu đồng. Bà Kính gọi người bán nốt con trâu. Ở quê con trâu là đầu cơ nghiệp, bán nó đi người nông dân chẳng khác nào bị chặt cụt tay. Bà Kính ngồi đếm đi đếm lại mấy cọc tiền, thở phào bảo: cuối cùng thì cũng đủ rồi. Một cuộc điện thoại được gọi đi ngay. Sáng hôm sau cô nhân viên bảo hiểm tới nhà, tươi cười niềm nở. Bà Kính giữ bản hợp đồng kỹ lắm, như người ta giữ sổ đỏ vậy. Sáng nào thức dậy, bà cũng xé một tờ lịch trên tường, mong cho mau đến ngày được người ta trả lãi. Bà nhẩm tính, còn 20 ngày, 19 ngày, 10 ngày, 3 ngày. Bà tính nhận tiền lãi tháng này đi đóng lãi ngân hàng, còn dư tiền sẽ mua mấy trăm vịt con về thả ao, mua cho ông và lũ cháu mỗi người một bộ quần áo mới. Mấy năm nay rơi vào cảnh nợ nần, bà chẳng còn tiền mua sắm gì cho ông cháu. Nhưng mọi dự định của bà đã không được thực hiện. Đến ngày trả lãi, không thấy cô nhân viên bảo hiểm tên Thu Vân về làng. Dân làng ngồi chờ từ sáng đến trưa, từ trưa đến chiều. Gọi vào số điện thoại của cô ta thì chỉ thấy thông báo thuê bao quý khách không liên lạc được. Cả làng bỗng nhiên chột dạ, kéo nhau ra ủy ban xã hỏi. Họ bảo không quản lý việc này, cũng không biết cô Thu Vân nào cả. Gọi vào số của công ty bảo hiểm thì mới phát hiện ra không có gói bảo hiểm nào ngắn hạn lãi suất cao như thế, không có hình thức mua bảo hiểm của người trước hủy ngang. Lúc này cả làng mới tá hỏa ra rằng mình đã bị lừa. Chẳng biết một chút thông tin gì về người đàn bà tự nhận là nhân viên bảo hiểm ấy, cũng chẳng biết cô ta có thật tên là Thu hay không, nhà ở đâu để mà tìm kiếm. Đã bắt đầu có vài tiếng rên rỉ kêu than, tiếng khóc thút thít cất lên, tiếng ai đó vỡ òa, vài bước chân loạng choạng, vài lời trấn an nhau run bần bật lên trên môi ai đó. Ông Kính loạng choạng đạp xe trên con đê đầu làng để trở về nhà. Ông không biết phải nói thế nào với bà và lũ cháu đang đợi ở nhà. Ông dừng xe dưới lũy tre làng, ngước mắt nhìn đụn khói bay lên từ căn bếp nhà ông phía xa xa. Đứng ở chỗ này, ông cũng có thể thấy màu xanh của cánh rừng tràm bao phủ quanh nhà.
Nước mắt ông bỗng nhiên ứa ra cay đắng và đau đớn. Đời ông từng đi qua bom đạn kẻ thù trong chiến tranh, vậy mà lại không thể vượt qua lòng tham của con người và những thói lừa lọc giữa thời bình. Ông thấy đôi chân mình trùng xuống như không còn sức lực để bước tiếp nữa. Buổi chiều trời trở gió, những đám mây đen kéo dần về phủ kín cả một góc trời. Ông Kính đứng trước hiên nhà, mắt nhìn xa xăm về phía cánh đồng lúa mênh mông, trong lòng nặng trĩu. Gió bắt đầu ập đến, giật chít chát cuốn theo bụi đất mù mịt. Ở cuối chân trời, những đám mây đen cuộn trào như báo hiệu một cơn giông đang chuẩn bị nổi lên. Tiếng lá cây xào xạc, cành cây rung lên kéo kẹt, không gian trở nên u ám hơn. Quý vị thân mến, câu chuyện kể về cuộc sống của ông bà Kính là những người nông dân nghèo sống trong hoàn cảnh khó khăn. Họ phải đối mặt với nhiều thách thức, từ việc cày cấy trên đất đai cằn cỗi, chăm sóc cho các cháu khi con trai dính vào cờ bạc, nợ nần chồng chất. Một ngày khi công ty bảo hiểm nhân thọ về xã tặng quà, bà Kính tham dự và quyết định mua bảo hiểm với hy vọng có thể thay đổi cuộc đời, trả hết nợ và lo cho các cháu ăn học. Tuy nhiên cuối cùng bà và cả làng đã bị lừa, mất hết số tiền mà họ đã vất vả tích góp và vay mượn để mua bảo hiểm. Số tiền bán đất, bán trâu đã không cánh mà bay. Ông Kính cay đắng nhận ra rằng không chỉ có chiến tranh mới là thử thách lớn, mà lòng tham lam và sự lừa dối giữa thời bình cũng khiến con người ta đau đớn và gục ngã. Người ta vẫn thường nói không ai cho không ai cái gì, và câu chuyện của ông Kính đã chứng minh điều ấy rõ ràng hơn bao giờ hết. Từ những người nông dân nghèo, mong muốn đổi đời và thoát khỏi cảnh nợ nần đã trở thành mục tiêu để những kẻ gian lừa lọc. Câu chuyện là một lời nhắc nhở sâu sắc rằng trong cuộc sống không có con đường tắt để đổi đời. Những ai muốn tìm kiếm thành công mà không có sự cố gắng thì sớm muộn sẽ rơi vào bẫy của lòng tham và sự lừa dối. Đổi đời không đến từ những lời hứa ngọt ngào, mà từ sự nỗ lực từng ngày, từng giờ. Chỉ có sự trung thực, chăm chỉ mới giúp con người ta thoát khỏi nghèo đói và tìm thấy hạnh phúc thực sự. Cuối cùng, câu chuyện của ông Kính cũng khiến chúng ta hiểu ra rằng dù có gian khó như thế nào, cũng không nên mất niềm tin vào giá trị của lao động chân chính và tình cảm gia đình. Chính tình yêu thương, sự bao dung của gia đình là nơi để quay về, là điểm tựa vững chắc khi mọi thứ đều tan vỡ. Và để tiếp theo chương trình, Lúa Vàng xin gửi đến quý vị truyện ngắn Gió Đồng Đêm Hôm Ấy của tác giả Hoàng Kiến Bình. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Tôi với chị Riêng là người cùng làng, cùng lớn lên trong một xóm nhỏ. Tuy không có họ hàng thân thích gì, nhưng hợp tính cách, nên chúng tôi chơi với nhau từ thuở còn là lũ trẻ mục đồng đầy nắng dầm mưa. Những năm đầu đổi mới, lúc đất nước bắt đầu mở cửa kinh tế, có sự khởi sắc, nhưng cái nghèo đói vẫn hiện hữu trên các nẻo đường. Quê làng tôi là vùng thuần nông của miền quê Bắc Bộ, xa đường quốc lộ, dân làng quanh năm cày cuốc, làm lũ với ruộng đồng. Bởi kinh tế chỉ trông chờ vào mấy ruộng khoán, rồi thì bòn mót, trồng rau màu, chăn nuôi gà lợn. Khi gặp thời tiết thuận lợi còn đỡ, có năm không thuận, lúa má bị sâu bệnh, rồi thiên tai mất mùa, chăn nuôi gặp dịch bệnh. Lúc giáp hạt, nhiều hộ gia đình đói phải đi vay mượn từng thúng thóc đấu gạo. Khi cái ăn còn phải lo lắng hàng đầu, thì cái sự học hành người ta cho là thứ yếu. Ngay như gia đình chị Riêng không phải khó khăn gì, thuộc diện có của ăn của để trong làng, nhưng lão Hoán bố chị bảo học lắm mà làm gì, học rồi vẫn cứ lấy đít trâu làm thước ngắm, học vẫn phải chồng mông đi cấy. Học thế đủ rồi, không làm thì lấy gì mà đổ vào mồm. Thế là chị Riêng nghỉ học khi vừa học xong cấp 2. Chị cũng chẳng lấy thế làm buồn, vì xung quanh đám bạn bè chỉ có số ít là tiếp tục học lên cấp 3, còn phần lớn cũng nghỉ học như chị. Chị Riêng hơn tôi 5 tuổi, lúc ấy chị đang ở cái tuổi rực rỡ nhất của thời thiếu nữ.
lúc nào cũng duyên dáng, tươi tắn, đẹp dịu dàng như đóa hoa sen. Tôi cho rằng chị là người con gái đẹp nhất làng, việc gì chị riêng làm cũng giỏi. Tuy chẳng có cuộc thi nào nhưng mọi người đều công nhận chị là cô gái cấy nhanh và giỏi nhất làng. Một tay chỉ cầm bó mạ, tay còn lại nhoay nhoáy rút ra những nhánh mạ rồi xuống ruộng cấy như một cái máy, ngọt như húp sáo lọc. Mùa gặt nắng như thiêu như nung, chị gánh lúa trên bờ. Với chiếc đòn gánh cong nặng trên vai, hai bên quang lúa đầy đến ngọn mà bước chân cứ thoăn thoắt, mềm mại uyển chuyển. Cặp mông quả táo đánh tanh tách nhịp nhàng. Các bà các mẹ ai nấy đều tấm tắc và ước ao có được người con dâu đẹp người, đẹp nết, lại khỏe mạnh. Và cái tướng mắn đẻ thế kia thì chả mấy lúc con đàn cháu đống, thóc khoai đầy bồ. Đó là các bà các mẹ nghĩ và ước trong lòng vậy thôi, chứ chị đã có nơi có chốn. Chị yêu anh Cường, con bác Cương. Bác Cương đang là phó chủ nhiệm hợp tác xã, còn anh Cường là một đội viên đóng quân mãi tận biên giới ở Cao Bằng. Đợt anh nghỉ phép mặc nguyên bộ quân phục về làng nhìn rất oai. Anh còn tặng chị riêng bức ảnh mặc quân phục, bồng súng đứng dưới chân thác bản dốc, khiến đám bạn gái của chị cứ chết điếng. Dạo đó là Tết Đoan Ngọ, hình ảnh anh mặc quân phục, tay xách đôi ngỗng cùng quà Tết đến nhà chị riêng cứ được nhắc mãi trong các câu chuyện của làng quê. Tôi nghe nói quà Tết ra riêng họ sẽ tổ chức lễ cưới, nhưng đám trai làng và mấy anh chàng xung quanh làng đâu có cam chịu. Họ cho rằng cây nào mà chẳng có gai, bốt nào mà chẳng có địch, chỉ là mới dạm ngõ chưa cưới thì họ có quyền hy vọng. Tối nào nhà chị riêng cũng có hàng toán bọn con trai đến nhà uống nước, trồng cây si. Bọn trai làng cho rằng bông hoa nào đẹp mà cứ để cho bọn ở đâu đến ngắm, rồi không cẩn thận lại bị chúng hốt mất thì có mà nhục mặt. Chó cậy nhà, gà cậy vườn, trai làng giao oai cấm trai làng khác đến tán gái làng mình. Thế là bắt đầu có cà khịa, nhẹ thì cảnh cáo ném giày dép vào bụi tre gai, nặng hơn thì quăng xe đạp xuống ao hồ. Chiếc xe đạp là cả một gia tài. Đêm hôm dù trời rét căm căm cũng phải lội xuống nước mà mò, nghĩ nó âm ức. To tiếng rồi đánh nhau ầm ĩ cả làng trên xóm dưới. Lão Hoán bố chị riêng bực lắm, tránh đêm dài lắm mộng, điều tiếng không hay về con cái. Cứ tối đến là lão đóng cửa không tiếp khách, và để chắc ăn hơn còn kéo rào che dấp ngõ. Đám trai làng tức lắm nhưng không làm sao được. Một là vì sợ lão Hoán, lại thêm mấy ông anh trai nổi tiếng bặm trợn của chị riêng nên chỉ dám đứng ngoài đường nhìn rồi bỏ đi. Nhưng đi thế thì không cam lòng, bèn quay lại đái đẩy ngõ cho hà dạ. Sáng nào ngõ nhà lão Hoán cũng nồng nặc mùi nước tiểu. Lão Hoán điên lắm, dình bắt được vài đứa mất dạy, đè nẹt cảnh cáo các kiểu nhưng rồi vẫn đâu vào đấy. May thay tình trạng trên chấm dứt khi làng quê tôi bắt đầu có điện. Dù sót của nhưng lão Hoán vẫn phải mắc thêm một bóng điện sáng choang ngoài ngõ. Một số nhà trong làng đã sắm được tivi, đầu video, nên bọn thanh niên cuốn vào những cái mới vui hơn nhiều, cái trò tối tối kéo đàn kéo lũ đi lơ. Mùa hè những năm 90, tôi được nghỉ hè chuẩn bị lên lớp 1. Một buổi trưa chị riêng rủ tôi đi lấy rong về nuôi lợn. Hai chị em lấy xe đạp thổ đội nắng, dắt bộ trên con đường đất đỏ xuyên đồng. Hai bên đồng lúa đã gặt trơ ra những gốc dạ lấp xấp nước chuẩn bị đổ ải. Đây là thời điểm yêu thích của lũ mục đồng khi cho trâu bò thoải mái đi ăn để còn tập mò cua bắt cá. Chúng tôi đến một con ngòi nối thổ với sông Hóa là nguồn cung cấp nước chính cho cánh đồng của làng. Chúng tôi cứ thế để nguyên quần áo lội xuống bắt đầu công việc nhổ rong. Chị em tôi lấy là tóc tiên nước trong ngòi sâu chỉ độ 1 mét. Nhưng muốn lấy rong thì phải cúi người gập nước đến cổ, luồn hai tay xuống đáy bùn, nhổ từng cụm lên, rũ cho sạch bùn. Khi nào chìa ra những bộ rễ trắng ngần cùng búi rong dài hàng nửa mét cho vào rổ xề đưa lên bờ. Hai chị em rất vui vì gặp chỗ rong mọc dày, chẳng mấy chốc đã lấy được một lượng lớn xếp đủ cho xe đạp thồ. Trước khi lên bờ, chúng tôi lội ra chỗ nước trong để kỳ cọ. Chị riêng đột nhiên rú lên rồi cứ nhảy choi choi trên mặt nước. Dũng ơi, Dũng, đĩa. Chị riêng cuống cuồng kêu lên. Tôi lao ra chỗ chị. Đâu, nó đâu rồi, lên bờ mau. Chả cần tôi giục thì chị riêng đã lao lên bờ, hai tay giữ ngực, mặt tái mét vì sợ hãi. Tôi hiểu ra sự tình, trong lúc dìm mình xuống nước nhổ rong, một con đỉa đã chui qua cái hở trên cổ áo của chị
và cắm cái vòi tham lam vào cơ thể chị. Chị phải cởi áo ra thì em mới bắt được chứ. Hai tay chị Diêng run rẩy tuốt chiếc áo phông cổ tròn qua đầu. Tôi cũng chết khiếp khi nhìn thấy con đỉa trâu đen xỉ to tướng bám chặt vào một bên ngực chị. Một đầu vòi của nó khuất sau lớp vải của chiếc áo ngực. Có lẽ con đỉa đã hút rất nhiều máu, thân hình nó căng mọng lên. Chị Diêng gần như là đi vì sợ hãi. Tôi đưa tay gỡ một đầu của con đỉa, nó bám rất chắc, phải dùng một lực rất mạnh thì mới được. Không thấy máu chảy ra, chắc đây là đầu rắc bám. Tôi giật mạnh nhưng đầu hút máu bám chắc loay hoay mãi kiểu gì vẫn không rời ra. Cuối cùng tôi phải tóm lấy phần thân của con đỉa qua lớp vải của chiếc áo ngực và giật mạnh. Con đỉa bị giật ra nhưng không may chiếc áo ngực cũng bị giật tung. Một dòng máu đỏ loang lổ một bên từ chỗ mồm con đỉa vừa hút máu. Tôi như chết lặng. Lần đầu tiên trong đời tôi được nhìn thấy rõ ràng một bầu ngực con gái, lộ lộ thấy cả những mạch máu xanh dưới làn da trắng nõn của cặp ngực thanh xuân. Xấu hổ tôi quay ra chỗ vừa ném con đỉa. Trong lúc chị Diêng giật mình hoàng hồn tìm lại mặc áo, mặt chị cũng đỏ bừng lên vì ngượng. Chuyện này làm ám ảnh tôi đến cả tuần. Cứ nhìn thấy mấy cô gái trẻ là tôi lại tưởng tượng qua lớp vải áo của họ là bộ ngực trắng hồng của chị Diêng. Tôi tránh gặp chị. Tôi bước vào năm học lớp 11. Thời gian này tôi ít gặp chị Diêng, nhưng hễ có thời gian và biết tôi không bận học, thế nào chị cũng rủ tôi đi ra đồng làng. Khi thì bắt cua bắt ốc, hôm thì đi đánh dậm xúc cá. Một thời gian sau tôi nghe phong thanh chuyện tình yêu của chị và anh Cường có vấn đề. Lâu rồi không thấy chị kể về chuyện anh Cường, tôi cũng không tiện hỏi. Nguyên nhân là từ lão Hoán, bố chị. Lão Hoán rất hay uống rượu. Bình thường lúc không uống rượu thì lão Hoán là một nông dân cần cù, chịu khó. Gia đình lão lúc nào cũng thuộc dạng kinh tế khá giả của làng. Nhưng khi say thì lão trở thành một người khác. Cứ rượu vào là lão lèm bèm chửi vợ con. Bà Trung, mẹ của chị Diêng cũng thuộc dạng đảnh hanh ghê gớm. Lúc đầu cũng bóp chát lại. Thế là lão Hoán cứ vớ cái gì đập cái đó, đuổi đánh vợ con, làm náo loạn cả xóm. Sau mấy lần như vậy, rút kinh nghiệm, lão say thì cứ để cho lão chửi, không ai chấp lời và lảng đi chỗ khác. Chửi mãi thấy chán, đêm hôm lão mỏ mẫm đi gõ cửa nhà những người đàn bà đã quá lứa hoặc nhỡ nhàng. Cũng có khi gặp được bà nào khát tình thì mở cửa cho vào. Nhưng gặp phải những bà đàng hoàng và để chứng minh là người đoan chính thì các bà xỉa xói cho cả làng cả tọng nghe. Đương nhiên là gia đình tử tế gia giáo lại có tí chức sắc như gia đình nhà bác Cương, bố anh Cường, làm sao muốn thông gia với thành phần đêm đêm cứ mẻo hoang chó dại. Gia đình bác Cương đã bắn tin hủy hôn. Một hôm chị Diêng rủ tôi ra bờ đập nơi có hàng phi lao, gió thổi rì rào. Ngồi bên bờ đập giữa làn gió đêm, chị kể rằng anh Cường đã viết thư chia tay. Chị vừa khóc vừa gấp những bức thư anh gửi vào những con thuyền giấy thả trôi trên dòng nước. Rồi tôi nghe tin chị mang đôi ngỗng và các đồ lễ anh Cường đã đem đến nhà chị hồi Tết Đoan Ngọ để trả lại cho nhà bác Cương. Chiều tối hôm ấy tôi đến nhà chị Diêng để xác nhận cái tin chị trả lễ, gây xôn xao làng trên xóm dưới. Cửa nhà mở toang, ngoài sân vắng tanh. Đoán chừng lão Hoán lại say rượu. Tôi toan về thì bỗng dưng nghe thấy tiếng ú ớ phía sau nhà tắm, ở phía gần bờ giếng. Tôi nghe tiếng chị Diêng khóc lóc van xin. Bố, con xin bố đừng làm như thế. Mày chịu bố một tí thì có sao. Rồi tiếng chị kêu cứu gần như bị nghẹn lại. Tôi xô cửa nhà tắm xông vào, thấy lão Hoán đang bẻ quạt tay chị ra sau, tay lại còn bóp cổ con gái. Quần áo trên người chị Diêng xộc xệch, 2 chiếc cúc áo đã bung ra. Thấy tôi xuất hiện, lão giật mình buông chị ra. Vừa lúc chị dậy ra đứng sau lưng tôi, lão Hoán gầm lên. Mày đến đây làm gì? Con gái tao hư thì tao phải dạy, cút ngay. Đúng lúc ấy bà mẹ chị Diêng từ đâu về, chưa cần biết đầu đuôi, bà đã quát con gái. Mày biết tính bố mày say rồi, sao không tránh đi? Bằng tuổi mày đứa nào cũng chồng con đề huề cả. Như giọt nước tràn ly, chị Diêng phẫn uất nuốt trong nước mắt đáp lại. Mẹ đã nghe làng trên xóm dưới người ta nói gì về bố chưa? Con không thể sống được như mẹ nữa. Thật nhục nhã quá. Lão Hoán điên máu xông đến chỗ chị Diêng. Tôi nhảy ngay vào chắn giữa. Lão rít lên. Việc của gia đình nhà tao mày xem vào làm gì? Cút ngay đi.
Cứ mỗi tiếng cút, lão lại giáng cho tôi cái tát trời giáng, rồi lôi sòng sộc chị vào nhà, vừa lôi vừa đánh. Tôi nóng máu chạy theo, sẵn đà xông phi cả hai chân vào tấm lưng trần của lão Hoán, khiến lão ta ngã sóng xoài ra thềm nhà. Tôi chạy tới dắt tay chị Diêng lao ra ngõ. Chúng tôi cứ chạy, những bước chân vô định đưa chúng tôi qua miếu Thành Hoàng ra cổng làng. Cánh đồng trăng thượng tuần vừa nhú phủ lên đồng làng một màu bàng bạc, soi đường cho chúng tôi thẳng bước về phía bờ đập nơi có hàng phi lao. Tôi để yên cho chị mượn bờ vai khóc, chị Diêng khóc như mưa như gió. Những cơn gió động mơn man thổi như giúp lau khô đi những giọt nước mắt. Rất lâu sau, khi chừng ngừng nỗi đau, chị đứng lên quả quyết. Chị phải đi thôi, Dũng à, đi khỏi nhà càng sớm càng tốt. Tôi hỏi, thế chị định đi đâu? Chị chưa biết, nhưng chị phải đi, chị chẳng còn cách nào khác. Trước mắt chị sẽ đến nhà bạn chị, em ở lại học hành cho tốt nhá, rồi chị sẽ viết thư về cho em. Nhưng mà em lo lắm, con gái đêm hôm mà chị đi đâu? Chị cười buồn, em đừng lo, chị tự lo được. Thôi chị đi trước nhá, em cũng nhớ giữ kín chuyện này giúp chị. Những tiếng sấm rì rầm từ xa vọng về, báo hiệu những cơn mưa ngâu sụt sùi đang tới. Bóng chị Diêng mờ dần rồi tan vào ánh trăng non. Thời gian đầu chị Diêng bỏ đi, tôi rất nhớ chị, nhớ da diết cồn cào. Tôi nhìn cô gái nào cũng thấy như hình bóng của chị. Tôi không biết tình cảm tôi dành cho chị ngoài tình chị em còn là gì nữa. Kể từ ngày chị Diêng rời làng và biệt tích đến nay đã hơn 30 năm. Cứ mỗi lần nghĩ tới chị, lòng tôi lại nghẹn ngào. Tôi ân hận vô cùng vì ngày ấy không giúp gì được cho chị. Hôm nay tôi về quê thì được tin lão Hoán vừa chết. Tôi không ngạc nhiên vì biết lão ta đã ốm liệt giường mấy năm nay. Có điều trời xui đất khiến thế nào, tôi lại về quê đúng vào hôm lão đi. Mẹ tôi vừa từ đám tang lão Hoán về, kể chuyện rằng lão lúc còn sống cũng chẳng ra gì, nhưng nghĩa tử là nghĩa tận. Có cô con gái thì bỏ đi biệt tích, nhưng lại có một người con nuôi tử tế, con nuôi mà như con đẻ. Lúc lão ốm đau, anh ấy vẫn về thăm nom, chăm sóc và phụ giúp tiền nong. Này lão chết, anh ấy về lo toan mọi việc đâu vào đấy. Có khi còn hơn cả mấy anh con trai. Thấy tôi vẫn chăm chú lướt điện thoại, mẹ lớn giọng: Sao giờ này mà con chưa sang hỏi thăm phúng viếng? Tôi biết mình còn uất vụ cái tát của lão năm xưa, nhưng cũng không thể chối bỏ tình người. Tôi bước nhanh ra ngõ đi loanh quanh. Quê tôi đã thay đổi rõ rệt, chẳng còn tí dấu tích gì của nghèo đói. Cảnh nhà tre vách đất xác xơ khi xưa, giờ đây nhà cửa khang trang đẹp đẽ, đường làng ngõ xóm phủ bê tông sạch sẽ như ngõ phố. Tôi vào nhà đám, thắp hương nhìn di ảnh lão Hoán. Đôi mắt sắc lạnh và môi dày của lão làm cho khuôn mặt lúc nào cũng vênh lên như thách thức. Không hiểu sao hai má tôi nóng phừng phừng, cảm giác như vừa bị hứng cái tát trời giáng năm nào. Tôi ra bàn uống nước, vừa đưa mắt tìm người con nuôi của lão Hoán. Người con nuôi này tôi cũng chẳng lạ gì. Thắng học cùng khóa nhưng khác lớp với tôi. Bố Thắng mất sớm, mẹ đi lấy chồng. Thắng được bà nội nuôi và phải vất vả lắm mới vào được cấp 3. Nhà xa trường, xe đạp không có, nhờ người quen giới thiệu nên Thắng đến học trọ tại nhà lão Hoán. Thắng cao như tôi nhưng gậy tong teo, trông cứ lênh khênh, thường bị lũ bạn trêu là cao như cái sào chọc cứt. Học hành thì làng nhàng, tóm lại Thắng không có gì nổi bật và dễ bị lãng quên trong đám đông. Còn tôi lúc đó thì vừa học giỏi, lại đẹp trai nhất trường, lại là con ông chủ nhiệm hợp tác xã. Sau đợt chị Diêng bỏ nhà ra đi 2 tháng, Thắng cũng bỏ học. Nghe nói vì gia cảnh quá khó khăn, nếu không có anh trai của chị Diêng giới thiệu, có lẽ tôi không nhận ra Thắng. Hình ảnh cao gầy vêu vao của 30 năm về trước không còn tí dấu tích gì. Thay vào đó là một người đàn ông trung niên, béo tốt và thành đạt. Thắng có vẻ sững người khi thấy tôi. Chúng tôi ngồi hỏi thăm xã giao vài câu cho phải phép. Dù đã cáo từ ra về, tôi vẫn không hết băn khoăn vì sao Thắng lại đối xử tử tế và chân tình với gia đình lão Hoán như vậy. Bởi vì trước kia tôi chẳng thấy gia đình lão có điều gì tốt đẹp với Thắng. Đầu tôi nghĩ chắc sẽ chẳng bao giờ gặp lại người bạn này nữa. Hơn 1 tháng sau, tôi cùng đội bạn bè đi phượt Tây Nguyên. Từ thành phố Buôn Ma Thuột, đoàn chúng tôi đi Crong Park tham quan thủ phủ Sầu Riêng. Nơi đó hai bên đường san sát, vựa hoa quả tấp nập người mua kẻ bán.
vựa nào cũng chất đầy sầu riêng các loại, cao như núi. Ngoài sầu riêng còn có bơ, mít, ca cao, đủ loại. Từng đoàn xe tải nối đuôi nhau chờ lấy hàng từ các xưởng đóng gói. Đang đi tự dưng xe phân khối lớn của tôi gặp trục trặc. Tôi tấp vào một vựa hoa quả để hỏi thăm tiệm sửa xe. Một người đàn ông có dáng là chủ vựa bước ra. Tôi không nhìn lầm và cũng không ngờ đó lại là Thắng, người bạn người con nuôi của lão Hoán mà tôi mới gặp hôm ở đám tang. Ơ, Thắng phải không? Chẳng thể ngờ gặp cậu ở đây, giờ thành ra ông chủ lớn thế rồi. Thắng cũng ngạc nhiên khi thấy tôi. Dũng à, sao Dũng tìm vào tận đây? Ngay lúc đó một người phụ nữ từ trong bước ra xe đón hàng, tay cầm cuốn sổ ghi chép, nhìn chị có tuổi nhưng còn giữ dáng, gương mặt phúc hậu. Vừa thấy tôi chị bỗng biến sắc. Có phải Dũng không? Em phải là Dũng không? Đúng là chị Diêng rồi, bao năm rồi chị thay đổi nhiều quá, suýt chút nữa thì tôi không nhận ra. Bao năm em chẳng có tin tức gì về chị, người làng còn bảo chị đã mất. Hai chị em tôi ôm nhau khóc nức lên, mừng tủi tủi trong căn biệt thự phía sau vựa hoa quả. Sau những phút hàn huyên không dứt, tôi ngỡ ngàng khi biết Thắng là chồng chị Diêng. Họ đã có với nhau 4 đứa con, 2 trai 2 gái, đều đã có công ăn việc làm tử tế, và giờ cả hai anh chị đã lên chức ông bà nội cả. Tôi và Thắng đều hiểu lý do bao năm chị không muốn về làng, nhưng qua Thắng, chị Diêng vẫn giữ trọn đạo làm con. Nghĩ đến chị tôi thấy xót xa vô cùng. Chẳng ai có quyền lựa chọn người sinh ra mình, và dù muốn dù không, tình ruột thịt với cha mẹ chẳng thể nào bỏ được. Bữa cơm tối diễn ra chỉ có 3 người chúng tôi, vì các con của chị Diêng, người làm ở thành phố Hồ Chí Minh, người ở Buôn Ma Thuột. Thắng bảo bữa cơm hàn huyên này chỉ dành cho chúng tôi. Cuối bữa chị Diêng bảo phải đi có việc, lát nữa sẽ về, rồi đánh xe ô tô đi, để lại tôi và Thắng ngồi lại. Vậy đợt cậu bỏ học là vào trong này rồi mới gặp chị Diêng à? Tôi hỏi. Thắng đáp. Cậu không biết được đâu, tôi thích Diêng ngay từ lần đầu gặp, nhưng cậu biết đấy, ngày đó tôi nào có cửa gì. Tôi âm thầm đứng bên lề mong cho cô ấy hạnh phúc. Đêm xảy ra biến cố, thấy Diêng lén lút gấp quần áo tư trang, tôi đã biết cô ấy định trốn nhà. Tôi bảo Diêng cứ về nhà tôi ở tạm với bà tôi, rồi từ từ tính. May sao cô ấy lại nghe. Thắng ngừng lại một chút rồi nói tiếp. Cũng nhờ đứa con tôi yêu như con ruột của mình mà cô ấy chấp nhận tôi. Thật lòng mà nói, tôi cũng không muốn gặp cậu tí nào, nhưng là định mệnh khó cưỡng. Hôm nay Diêng tránh đi để tôi tự quyết định có nói ra việc này với cậu hay không. Nói xong tôi thấy nhẹ lòng. Con trai tôi hiện làm việc tại Buôn Ma Thuột, và cậu thấy đấy, tôi đã lên chức ông nội rồi. Tôi choáng váng xây sẩm mặt mày khi nghe Thắng nói ra một bí mật mà tôi nghĩ chỉ có tôi và chị Diêng biết. Một điều tôi đã thề sống để bụng, chết mang theo. Giờ đây nó lại phơi bày ra trong làn gió. Tôi nhớ lại cơn gió động đêm nào, cái đêm mà chị Diêng quyết định bỏ làng ra đi. Đêm ấy chị đã nín khóc và nằm gọn trong lòng tôi. Chị bảo phận gái lưu lạc dặm trường chắc khó giữ mình, chỉ mong lần đầu tiên của mình dành cho người xứng đáng. Tôi không hiểu chị muốn nói gì, nhưng bất ngờ chị cầm tay tôi đặt lên ngực chị. Dũng đã một lần nhìn thấy, chị biết Dũng thích lắm, hôm nay Dũng có muốn nhìn nữa không? Rồi chị cởi phăng cái áo ngoài. Tôi như ngây dại, mê man bởi mùi thơm da thịt khi chị kéo đầu tôi áp vào ngực. Toàn thân chị run rẩy. Chúng tôi như điên dại, hàng phi lao hoan ca trong đêm, những cơn gió đồng thổi mãi. Đêm ấy cả ba chúng tôi không ngủ. Tôi và Thắng đều đã thuyết phục chị Diêng trở về thăm quê. Không thể vì những lỗi lầm của người lớn mà bắt trẻ con phải gánh chịu. Chúng cần phải biết nguồn cội, quê hương, bản quán. Chẳng ai có thể quên và thay đổi được quá khứ. Quá khứ tốt ta cần nhìn vào để tự hào và sống tốt lên. Quá khứ xấu ta để nó ngủ yên và nhìn với lòng vị tha, buông bỏ. Đôi khi ta phải bắt tay làm bạn với những người mà trước đây làm kẻ thù, huống hồ họ là những đấng sinh thành ruột thịt của mình. Chị Diêng đã khóc rất nhiều và đồng ý sẽ trở về quê hương vào đúng ngày lễ cúng chung thất của cha. Ngoài kia bình minh đang lên, hé mở một bầu trời trong xanh và một ngày mới lại bắt đầu. Quý vị thân mến,
Người ta thường nói, con người có tổ có tông, như cây có cội, như sông có nguồn. Cuộc đời ai rồi cũng sẽ phải đi qua những cơn sóng dữ, và dẫu chúng ta có muốn chối bỏ quá khứ, thì tình thân ruột thịt mãi mãi là điều không thể thay đổi. Đôi khi lòng ta bị tổn thương bởi chính những người thân yêu nhất, nhưng cũng như câu nói máu chảy ruột mềm, cuối cùng thì chỉ có gia đình mới là nơi bình yên để trở về. Trong cuộc sống có lúc chúng ta phải học cách tha thứ và buông bỏ. Như một cơn gió lướt qua, những lỗi lầm có thể làm ta đau đớn, nhưng nếu cứ nắm giữ mãi, trái tim ta sẽ càng thêm nặng trĩu, và hận thù chỉ làm cho cuộc đời thêm gánh nặng. Người với người sống để yêu nhau, đi xa rồi để trở về, không phải là để oán trách quá khứ, mà để tìm lại chính mình, để thấy rằng cuộc sống còn nhiều điều ý nghĩa. Vì cuối cùng, hạnh phúc thực sự không đến từ vật chất, mà từ sự bình an khi được sống chân thành, yêu thương và thấu hiểu lẫn nhau. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.